Đây mình trồng cái khổ qua trắng nè các bạn. Mình gieo cái chậu này là được 2 tháng rồi nè, mà giờ lên được nhiêu đây nè. Giờ mình sẽ sang qua chậu lớn. Cái khổ qua trắng ăn cũng ngon lắm các bạn. Đất này là đất mình mua của tiệm Target anh ha. Yeah. Thì mình không có dám để cho nó sâu xuống một chút. Không có dám đụng cái rễ của nó. Cưng nó dễ sợ luôn. Cái này là năm đầu tiên mình trồng nè các bạn. Chứ ổ khổ qua màu xanh á, thì mình đã trồng nhiều rồi. Năm nào trái cũng ngon hết á. Chỉ có khổ qua trắng này là lần đầu tiên mình lấy giống được, cho nên mình rất là cưng nó. Giờ cho cái chậu, cho cái dòng. Anh cho em mấy cái cây nhỏ nhỏ. Giờ mình cho nó cái dòng này xuống luôn để cho nó leo. Giờ cho em mấy cái cây nhỏ nhỏ để hy vọng là 2 tháng tới nữa nó cho mình trái. Giờ mình sẽ cho cái này sáng nay nó quấn. Nó quấn nó lớn từ từ mình mới cho ra cái dòng này. Mình cho nó dựa trước mấy cái cây nhỏ này trước để nó giữ cái thân cây. Ok, rồi xong. Nhớ cho chị ra trái nhiều cho chị nha, chị cưng nhiều. Rồi, giờ mình qua chậu bên đây. Cái chậu này là mình đây nè các bạn. Cái chậu này là cái chậu khổ qua xanh đó các bạn. Mình gieo được như đây nè. Giờ mình sẽ sang vào cái chậu lớn. Cái khổ qua xanh này á, thì mình ở nhà năm ngoái mình lấy hột á, mình để giống á, cho nên nó được nhiều hột. Còn khổ qua trắng thì mình mới lấy được có mấy hột giống à, cho nên là không được nhiều. Mình sẽ trồng như vậy cho nó đặc hơn một chút. Tại nó dính một chùm 3 cây. Mình không có dám lấy ra, sợ nó đứt cái rễ. Mình trồng 2 chậu, hai gốc.
thấy hai gốc. Mình trồng dày vậy đó chứ mà thêm một gốc nhỏ ở đây nữa. Thêm một gốc nhỏ nữa đi. Cái khổ qua này là các bạn, nó ra cái trái to lắm, dễ thương lắm. Cái loại giống khổ qua này là cái khứa của nó không có nhăn nhiều á, nó không biết sao nói ta. Kêu khổ qua mỡ ha. Dạ vậy được rồi. Bên đây, góc bên này cho một cây nữa. Mùa hè rồi là bận nhiều việc lắm. Mình trồng buổi chiều như vậy nè cho nó mát mát á, cây của mình nó không có bị héo. Chứ sáng mình ra trồng cái nắng lên là cây mình nó ngủ liền à, nó xìu xuống hết à. Còn mình trồng dắt chiều như vậy thì cây của mình tối nay nó có sương á, nó sẽ đỡ hơn, nó không có bị, nó không có héo. Dạ, giờ mình để cái cây gốc này vô trước để nó không có đụng cái rễ. Dạ, rồi được rồi đó. Đây, còn như đây mình sẽ làm một chậu khác nữa. Rồi được 2 chậu khổ qua. Cái chậu này mình sẽ làm cái chậu, thêm một chậu lớn nữa. Còn ở đây là cái ớt ngọt nè các bạn. Ớt ngọt cái mình ăn á, mình thường hay ăn cái mình để hột xuống nó lên, mà bữa 2 tuần trước mình xách ra sớm quá cái lạnh á, làm cho nó không được tốt. Nhưng mà không sao, giờ mình dưỡng từ từ lại. Nó chết nhiều lắm chứ không hổm nó đầy đẹp lắm. Bây giờ mình sẽ chiết ra mình trồng ở đây. Nhà mình thì ít có ăn ớt cay, mà mình thích trồng lắm các bạn, tại cái ớt đó nó mạnh á, dễ trồng lắm. Mình trồng là nó có trái, nhìn thấy thương luôn. Mình xăng kẽ vô như vậy nè để cho nó, mỗi khi cái mình cũng để chùm 2-3 cây luôn, nó ra nguyên cái chậu đầy, nhìn đẹp lắm. Với chịu khó vậy thì mình mới có rau trái sạch để mình ăn. Đó, mình chỉ trồng vậy thôi chứ mình không có phân hướng gì hết. Chỉ có chịu khó cho nó uống nước thôi à. Thế thì làm cho em cái chậu đó để lát em chiết cái ổ qua kia ra luôn. Hy vọng là ra trái nhiều đẹp. Mình chỉ sợ cái có lúc cái trời mưa mà gặp mưa đá coi như bưng vô không kịp, đi đâu một cái là bưng vô không kịp là xong. Có năm mình trồng chanh nè, cái gì cũng là coi như về rớt hết trơn, gãy hết.
đầu cổ gãy hết, không còn gì hết á. Rồi xong một chậu ớt mình mới vừa chiết ra. Ok, cảm ơn các bạn xem mình chia sẻ mình trồng khổ qua ở nhà cho mùa hè này. Các bạn thương mến ủng hộ, đăng ký, nhấn chuông, like và share cho mình nhé. Yêu các bạn, chúc các bạn một ngày thật vui vẻ, nhiều sức khỏe. Hẹn gặp các bạn video tiếp theo. Bye bye.